Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện công thức tôm kho tàu bất bại của mình nha. Cách làm đơn giản hóa để ai cũng có thể làm nhanh món ăn cho gia đình mà luôn luôn thành công. Bảo đảm rất vừa miệng và đưa cơm mà không phải lo nghĩ nhiều. Nếu bạn chưa biết ăn gì hôm nay, ra chợ mua ít tôm về làm ngay món này cho cả nhà thưởng thức thôi. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình có ở đây là tôm cỡ vừa nha. Nếu các bạn dùng tôm lớn, gạch nhiều, kho sẽ rất ngon đó. Bây giờ mình sẽ chế biến phần tôm này ha. Mình cắt bỏ chân, cắt phần nhọn ở trên đầu và dùng mũi kéo lấy phần đen này ra ha. Sau đó lột vỏ đầu tôm. Con nào có gạch thì các bạn lấy gạch để riêng ha. Tiếp đến mình dùng tăm nhọn xuyên qua ở đốt thứ hai để lấy chỉ đen ha các bạn. Kéo nhẹ nhàng ra như vậy. Các bạn cứ làm cho đến hết nha. Lột vỏ chừa đuôi lại cho đẹp nha. Hoặc là các bạn có thể không lột vỏ cũng được. Tôm này vỏ cũng mềm, có vài con tôm lột nữa nên mình sẽ lột sơ thôi, không cần lột hết vỏ ha. Sau khi làm xong thì mình rửa lại với muối cho sạch và để ráo nước, hoặc là dùng khăn giấy thấm khô nước nha các bạn. Sau khi sơ chế tôm xong còn lại 650g nha các bạn. Và mình được một ít gạch tôm nè. Băm hành tỏi để ướp tôm. Mình dùng ở đây là 20g tỏi. Là 2 củ hành tím 25g. Băm nhỏ ra ha. Mình cho tôm vào thố để ướp luôn. Cho vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh dầu ăn, nửa muỗng canh hành tỏi băm, 1 muỗng canh rượu nấu ăn hoặc là rượu trắng cũng được. Trộn đều và mình để 20 phút cho tôm thấm gia vị. Trước khi kho mình sẽ áp chảo phần tôm này ha. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Dầu nóng thì mình cho tôm vào chiên áp chảo. Khi thấy tôm chuyển màu săn lại là được rồi nha. Không chiên quá lâu tôm sẽ bị khô không ngon nha các bạn. Mình vớt tôm cho qua nồi kho luôn. Rồi mình dùng lại cái chảo này. Vì gạch tôm quá ít nên mình sẽ thêm vào đây nửa muỗng canh dầu màu điều. Rồi mình cho hành tỏi băm còn lại vào, phi lên cho thơm. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Tiếp theo cho gia vị vào gồm có 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, 2/3 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột nêm, 350ml nước dừa, 1/3 muỗng cà phê ớt bột paprika. Nếu các bạn không có thì có thể thay thế bằng ớt bột Hàn Quốc cũng được. Trộn đều lên. Khi sôi thì mình hớt bọt và mình đun khoảng 2 phút. Sau đó đổ hỗn hợp sốt vào nồi tôm. Nước xăm xách mặt tôm là được ha các bạn.
5 phút đầu tiên này mình sẽ kho đậy nắp với lửa vừa nha. Sau đó mở nắp và mình hạ lửa nhỏ. Tiếp tục kho cho đến khi nước rặt lại, còn khoảng 1/2 là được. Nồi kho của mình đã được rồi nè các bạn, rất là thơm luôn. Thời gian kho khoảng từ 25 đến 30 phút, tùy theo các bạn thích nước kho nhiều hay ít nha. Lưu ý tôm kho tàu mình không kho lâu như là kho cá thịt nha, vì tôm rất là nhanh chín và dễ thấm gia vị. Kho lâu thịt tôm sẽ khô không ngon nha các bạn. Rắc thêm một ít hành lá và tiêu cho thơm nè. Dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt tôm ngọt khỏi phải nói luôn ha. Khi kho tôm có màu sắc bắt mắt, thấm gia vị đậm đà nhưng không quá mặn. Thơm béo của gạch tôm hòa quyện với lượng gia vị vừa đủ. Món tôm kho tàu trở nên rất ngon và hấp dẫn. Món này rất dễ làm phải không ạ? Chúc các bạn có bữa cơm gia đình thật ngon miệng nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.